thật vui đón chào nghiệp trong gian cùng đàn qua tiếng ca tiếng hát du dương ngọt ngào đắm say gian sắc mặn mà như hôm qua hay có những phiền lo dân dương dân khúc nhạc lời ca yêu thương thấy dáng người tha thước tảng mặt nhìn sao trước phải hồn kinh chân thô mắt lé bụng trình ình trời đất nhìn thật kỹ là người tình ác quỷ thành thật chúc bào huynh song hỷ chọn được rồi tri kỷ ma dương nếu chuyện này thấu khắp cung chương chắc chắn sẽ có đường thoát tục
Dương gia lời nói ra là như tướng ngôn, hỡi em mau loan truyền khắp hoàng môn. Đã vào duyên ai ân không vui đùa, bỗng nhiên anh thuận tình với chẳng tình. Hoàng cung tròn lấy nghi theo thanh minh, ý vua băng như trời khó từ nàng. Hỡi này dặn gió hoàng nghe bao lời, ông vua đẹp tuyệt trần cùng bà chẳng kết duyên nè. Trời ơi! Hay cho đứa em quỷ quái dám trêu chọc bổn vương, hôm nay ta chẳng tha cho hương thảm thượng nè. Quân sử thần tử, thần bất tử bất trung. Quân rửa cái thần chạy, thần hấu chạy bị đòn sao? Quân nhất định rượt hoài, thần chạy đâu cho khỏi. Đứa em rượt thịt của huynh. Dương huynh, người anh yêu kính qua bóng hình Dương phụ. Ta lên nắm ngôi, lòng nguyện thay thế phu hoàng, quyết lo cho em chu đáo, giữ tròn niềm thương ghi hứa cung chương trong giờ băng hà. Cha hiền cầm tay, hãy lo vuông tròn đứa em thâm tình chính sống coi lòng. Nếu sau khi xong hôn lễ sẽ tìm cùng em hồng phấn xinh tươi trao tình càng thường. Em chờ hoàng huynh kết xe bồ kình, xin thưa với ngài hiểu thông chân tình, giúp em thông bài chi ư lễ mừng thành thân, tâm đắc hôn nhân đợi chờ bao ngày. Ôi may mắn thay trời gia suy khiến chung đồng, hãy mau nói cho anh rõ bóng hồng từ đâu rồi sẽ thông mai đôi đàn nên tình. Cung rồng đài kim đuốc qua tân bừng, hai đám cưới mình dễ dàng linh đình, khắp nơi muôn dân vui hướng thanh bình nhàn an, thanh phú cơ loan muôn ngàn ân tình. Nhưng mà hoàng huynh chưa cho đệ tường tối con chỉ mình để em thừa trình, chính em thay huynh nghinh đón trước người chị dâu về đến kim bàn cho anh mình trao tình. Dương huynh à, đó là bổn phận của em. Dương huynh xót xa tức tối trong lòng, quán nghiệp bay ra chia lìa tình ta. Tâm mừng đào nghĩa lấp mờ niềm yêu dính biên nàng rồi. Tiếng gào học nhi cách ly đôi mình, Dương huynh cũng đình đang chờ thành trời chi hồng chiều cuối cưới mơ ước dâng trong lòng, đợi chờ ngày lên xe qua em mãi luôn bên chàng. Đời niềm vui theo mắt lửa đào, con tim đang xuyên giờ trên vui cười xinh tắm đôi chim hồng, dịu dàng bàn tay xinh xinh công chúa đang thèm thùng. Người trong mơ đang đợi chờ, chàng tay hùng lư kháo dùng tới ngàn, mong sao duyên tóc tơ ngàn năm măng nồng tình đầu tiên. Thank you.
thắm có biết bao nhiêu người ước mơ có ly đâu con xem thường vui tan mờ. Tâm tình của đón xa mơ phương bài giá con tường tay sao chẳng xanh yêu cùng giấy dương và xin chào. Mau thân ơi qua đào tròn chân thế chiêu tơ mộng hồn cũng tìm trao cánh bướm đầu tiên. Hay là con đã chôn rồi phần ngày thầm ước vào giới kiến xuôi đoan trường đến đời con đi thang giữa cùng son lo thầm ngày mai gió giông ba đào cầu trời xuôi học nhi dứt quảng trai vui sống bên dương hoàng trọn đời và giao lân lưng ba vẹn toàn tình thân để muôn dân đắm tình thanh bình. Dương gia dân nét thương ca e vẫn mang bình tình cổ đời chùa thân con gái đi yêu trao lời đầu tiên có hai hương người đưa vào quê mình. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
người mù khơi ấm sáng, nỗi đau riêng gửi theo trùng dương, mạnh ưu tình gửi bao nhớ thương, tiếng đưa nhau dẫn trao ngàn phương. Từng bao lòng dỡ tan như bụi tung cát bay, đau khổ không riêng với chàng, trái ngang học nghi lễ tràng, muôn thuở riêng mang nỗi sâu, cố nhân ơi làm sao thấy nhau, em buồn em khóc sao dốc qua có ai đâu thương. Tôi có quên đi nỗi niềm, cũng như nhân chìm bao ước mơ, tâm tưởng chia xa mảnh đời, hốt trong và không mong chờ. Mất mờ cuốn đi bao, đi bao tình yêu tuổi thơ, như là bóng đông đầy rồi vỡ tan, trái ngang mong đời chàng hỡi thương. Cánh hoa bạc tầm con người khi vui ấm miệng lưỡi không sao lường, cho nên yêu ngoài gian xảo để lòng xót xa con ghê đầy hoàng tổ băng ngồi cứ chiêu dương nhớ nhớ cùng đường. Xin nhân nghĩ quay hồng nhãn mới thương gian sàng không khói binh làng tràng. Đời tôi đã thiếu điều bí quyết chạy học lao sẻ, tự vì trời vô duyên đến tiêu tan tôi tình gây nan. Nghe anh phân đừng nên chôn thân vui anh nước dân chờ em. Cần tính toán mỗi điều sẽ an nàng lìa bỏ dương gian. Chắc anh theo cùng để chẳng còn trông thấy những xót xa đoạn trường chẳng qua vào tâm tư tối thơ. Dù khắc như giấc mơ nỗi mộng chờ theo khói sương mịt mờ, lòng còn yêu mà phai mai chưa kết. Ôi trời có hay, ngày mai đây nếu ta ly tình, em chẳng bao giờ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
em có quên. Nguyện cầu đàn hoang mở tâm tay, không còn duyên nữa đầu tiên. Ta đập xây hương dáng quá đẹp xinh, nếu lòng ta chứa chan bao niềm tin. Ta lòng thương dương hoàng, cành hồng chúng cung vàng. Dương làm sai nếu thương lòng ai, mong cô xin thứ tha học nhi. Hoàng hậu ơi đừng lo lắng thêm, chọn tình nhau chấp mê là sao. Nên chứng ơn trên trời cao, niềm yêu nàng ngàn thuở có quên được đâu. Như giờ mong lứa đôi trao lời thương. Người đẹp tuyệt vời của đại hãn Dương gia.
Đại hãn quá khen, làm thiếp thêm hổ thẹn. Sánh cùng ngài, thiếp cũng như gà kề bên phụng cao sang. Sao nàng chẳng bảo rằng ta là khu mèo xấu đen, kế cận một thiên nga dị mạo. Trại học nhi nàng thật là hoàng hảo, từ dung nhan lẫn sự trăng trong làm lòng ta say đắm. Chẳng biết chán kể mỗi khi nhìn ngắm nét trang đài diễm lệ thước tha, phủ trên dốc ngọc thân ngà. Trại học nhi yêu quý của ta, thề bên nàng quyết chẳng rời xa. Học nhi đã trao trọn cho đại hãn đời trống trắng, một công chúa đoan trang đức hạnh vẹn toàn, thì không thể hài lòng, không thể hài lòng. Nhưng nếu không may trái ngược điều suy nghĩ của ta, sự phản bội xảy ra, thì hoàng thái cực này biết phải làm sao? Ta biết phải làm sao? Ta biết phải làm sao cho vương triều Kiếm Quốc không biến thành bình địa? Phụ vương, phụ vương ơi, tâm tư con hiện giờ đang rối loạn quay cuồng. Cha đâu? Cha đâu? Cha đang ở đâu? Cứu con, hãy cứu con,
hãy đủ chi cho hoàng thái cực sống lòng đừng biến đâu phụ dương. Nỗi u buồn hồn đơn hòa theo làn gió đưa sương, dường như quyến dân hương thoáng nghe ngào ngạt thơm nồng biển dương. Hỡi phu hoàng hiến linh, thiếu con thương em mình tâm như núi non, nguyện cầu cánh chia ly đoan trường hồng dưỡng vào nguồn sống anh em, để cho tình thâm cấn kề tròn câu thề ước khi cha dính ly thế gian. Anh là người trưởng thượng dương huynh thì sao anh hiền đệ? Chẳng nghi ngờ em, nhưng chớ nên hận phiền dương huynh, trọn đời lo nước dân xa thân, chốn biên cương gia khổ tâm lắng, lý do đâu em còn ngại ngùng. Phải chăng vì tớ dương kéo lui, hỡi dương huynh nặng lòng thâm ân, khiến cho em đêm ngày lo lường. Nếu bất thường đệ huynh khó yên, cầu mong đời hoàng huynh được vuông tròn con niềm vui. Cuộc đời em ra sao chẳng tha, chỉ mong nghe qua tiếng lòng có nhau để huynh giữ đồng. Ước mơ sao cho giống dòng đại hoàng triều kiềm quốc đường phai nghĩa nhân liên. Lời hẹn ước muôn thu chẳng mơ, dù đời phải gửi vào hư vô, tình quan trai liên thương đôi lứa chương đoan trưng, lìa nhau đứng đâu ai nào tương. Biên cương đời trai theo gió sương, cùng chương nàng trọn duyên thắm hương, cùng dương đế đẹp tình. Quân đi tiêm giáp vào mũi đầu, quân đi câu hẹn thề tuổi thơ. Thân gia ta ước mơ giờ đây chia hai lối. Ơi, trời đài đôi. Người xưa như ánh dương quang tao ngàn vùng hồng, ngày tàn binh điên nhà khung ca rợp trời qua ngàn nơi vui, chỉ riêng em lệ rơi. Làm sao dân em nói lòng đừng phải tan má hồng, hoàng huynh tâm ghi chữ đồng, học nhi dáng kiều xa, mong trao em duyên thắm mà từ lâu người thăm mơ vẹn hôn thơ. Đành sao giao nhang trời cao thổ cho tôi mong giang dòng sâu, hồng nhan nghiệp quan dân kiếp đã mang dương ly tình đầu. Trường xa gió lốc vui đời trai, không còn ngày mai gọi tình ai, tái lại xin đừng Yeah, yeah, yeah.
năm canh đơn đau dân bạc phần đời con thầm mong
mong đo lường, mắn tim son máu người đỏ đen. Ánh trăng thay đèn, có hay lù thói đời bon chen. Khi người ta hài lòng làm sao hiểu thông nghĩa vợ chồng. Nhưng từ xưa đến nay rất nhiều tráng anh hùng đối với mỹ nhân thường gục ngã bởi chẳng e dè. Riêng đối với ta, tai chẳng buồn nghe, mắt không cần nhìn thấy, hay nói đúng hơn, trong lúc này ta rất sợ chữ thương thành hại. Để dẫm vào gai góc của tình yêu rồi cô liêu nhìn máu nhuộm giữa cung đình. Người con ngã chính là ta, em ruột của mình. Hình thành điều suy dài, ngang trái ngã ba đường đài. Ai cuộc đời ta kết thúc một tấn tuồng bi thảm xót xa. Thực tế quá rõ ra, một cành qua hai cánh bướm đều tổn hại luôn thường hậu quả không lường được. Dương quân có còn chi khuôn thước đã suy đổi. Mình nên ước ao
riêng anh những mối tơ lòng chào gửi cho em. Thâu canh thơ than trong bất luôn ngày đêm tàn lễ tàn đoà đài tâm tư. Nào diễm phúc chung bước nhau cầm cày thì vui mai. Con gái vàng trời cao dương quân tỏa qua bà đào, dẫu tan đời không hề tư tan, chỉ mong trùng qua giờ đây thân bị cầm giá đau buồn xót xa, dẫu sâu nén cay quên đổi thay nghĩa tình, đời hoàng gia cung đình ngày nay lụy mình. Đừng làm thế. Lời
dạng xinh của nàng không hiệu quả với ta đâu. Trại Học Nhi. Nhìn em xót xa càng tràn, em vì anh liều mình trong thương nghiệt quan, nằm mê mang thân gầy héo gió vàng. Nguyện thiên công hiến linh xin giùm mình chân, dù vàng sang trăm đầy không màng. Mong đời em mạnh lành vượt qua nạn tai nỗi vui. Nói không nên lời. Phân tư cớ sao em ta tham tài nàng đớn đau. Em như là tình yêu lứa đôi. Dương Quang ơi ơi, bình tâm nghe tôi phân bày. Ta rất cần nghe, nàng phải nên chân thành. Nói mau. Tâm hồn sao xuyên